theo con á thì mình phải xác định ra cái bệnh đó là âm hay dương. Thì tiếp theo á thì mình cứ khi mà mình xác định xong thì mình sẽ à, có cái hướng để thở cho bệnh nhân hoặc là giúp cho bệnh nhân, thì cũng tùy theo thôi, mình cảm nhận của mình nữa, mình thở hoặc là đường âm hoặc là đường dương, hoặc là kết hợp cả hai đường âm dương tỷ lệ vàng á, thì mình thở. Tức là tùy vào cái xác định âm dương của mình. Dạ vâng ạ. Nhé. Gì nữa không Anh Nhật em? ơi, cho, thầy ơi cho em hỏi, như chị Hiền chỉ bị ở đầu gối là mình thở âm hay dương thầy? Thở âm dương nhỉ? Đầu gối bị đau hay là sao chị? Đầu Thì gối bị đau không? chị đau thì chị thở đường âm thử. Đúng Dạ, rồi. tại em thở được cho chị Hiền mà chị Hiền chưa có cảm giác. Vâng. Dạ vâng, chị cứ thở đường âm Dạ, thử. Thử được âm thêm. Cảm ơn bạn Nhật, cảm dạ ơn mọi người. lúc nãy chị Hiền thở cho em ấy, em có cảm giác nóng nhưng mà bây giờ là em lại đau lại thầy ơi. Đúng rồi, nó không đủ chị, chưa đủ để có thể chữa được bớt đi. Nó mới gọi là Dạ, chớm thôi. Đúng không ạ? dạ, Ở trên cái phòng luyện đấy mọi người, là cứ mỗi khoảng 1 tháng là sẽ đổi một cái huyền công khác. Cái phép huyền công mà chúng ta đang dạ, sử dụng ý công ấy thì là đã làm cách đây 4 tháng rồi, 4-5 tháng rồi. Rồi đợt trước đấy là còn niệm công nữa 4-5 tháng rồi, thủy công nữa cũng lâu rồi, và đợt này đang làm ảnh công ở trên đấy. Mọi hình dung ạ? Đó. Thì đúng như bạn Nhật bạn nói ấy, chúng ta có thể tùy, chúng ta làm cái gì cũng được, không sao, không phải cứ phải dương mới là đúng, mà cứ phải âm mới là đúng. Cái nào cũng được, khi chúng ta tự cảm nhận, chúng ta xác định thấy là cái bệnh đó chúng ta phù hợp, chúng ta làm cái chứng bệnh đó chúng ta làm luôn. Có chữ tùy mà cùng một lúc là chúng ta thì cả âm lẫn dương cũng không sai. Mọi người hình dung không ạ? Cái đấy là điều kỳ lạ của âm dương khí công, mà cùng một lúc 40-50 con người hợp công cho một người thì kết quả rất cao, kết quả rất là cao, rất là cao luôn. Mọi người có thể lớp chúng ta cũng không phải ai cũng trong cái nhóm phòng luyện đó, mà chúng ta chỉ biết có cái link ID thôi, thì có kết quả rất là cao, mà các bệnh nhân được gửi lên trên đó và chữa rất là hiệu quả. Thầy cho tôi chia sẻ một tí ạ. Vâng. Lúc nãy tôi thở cho bà Ngọc thì tôi thở đầu tiên, tôi thở mấy đường dương, mấy đường âm, thì tôi thấy cái vòng quanh cái đầu này này nóng lắm. Xong là tôi nghĩ rằng tôi bảo chắc là không được, thế là tôi lại thở cho bà ấy mấy cái đường âm. Xong rồi tôi bấm thêm cái cổ gáy này, tại tôi thấy cái gáy của bà là nó hơi tắc, nó tắc. Thế tôi bấm Dạ. thêm cổ gáy này, xong tôi thấy nó mát hẳn đi, tôi nghĩ là chắc là bà cũng cảm nhận được. Thế không Dạ. biết là tôi làm thế có đúng không thầy? Được cô ạ, phù hợp mà cô, hoàn toàn phù hợp mà. Cảm ơn cô ạ. Vâng, Rồi. thầy. Cảm ơn Thế là cả lớp. chúng ta tổng kết lại một chút mọi người nhá. Trước khi chúng ta sang cái phần tiếp theo, chúng ta tổng kết lại một chút những gì chúng ta đã học sau 4 buổi học, 5 buổi học, đúng không mọi người? Càng học thì chúng ta càng phải tổng kết, không thì nó lại quên mất, học cái mới lại quên mất cái cũ thì lại dở. Thế điều đầu tiên chúng ta là học về nguyên lý âm dương này mọi người, đúng không ạ? Học về các cái đặc tính của các cái chứng bệnh âm dương. Mọi người nhớ phần này không ạ? Mọi người về dành thời gian đọc thêm sách, thêm tài liệu trong sách Diện Trần, sách Âm Dương Khí Công. Chúng ta được học về thở đường dương và các đặc tính liên quan, sử dụng đường dương để chữa bệnh. Mọi người nhớ phần này không ạ? Đường âm cũng tương tự như vậy, học thở đường âm, sử dụng đường âm để chữa bệnh cho chính bản thân mình. Rồi chúng ta được học niệm công với phác đồ 2660, có thể sử dụng 52 phác đồ cũng được, hoặc là chúng ta sử dụng phác đồ 12434, cái này chúng ta có thể mở rộng chúng ta học. Mọi người nhớ phần này không ạ? Rất nhớ đúng không ạ? Không có khó. Rồi chúng ta sử dụng thủy công. Ví dụ như trong buổi ngày hôm nay tôi không thấy có một ai có thể dùng thủy công. Không biết là mọi người có dùng không, trong quá trình chúng ta chữa bệnh của người khác. Ngay bên cạnh mình có một cái cốc nước mà chúng ta sử dụng thì sẽ rất là ổn, không bao giờ sợ bị mệt. Giống như trường hợp chị Thủy như vừa rồi ấy, là mình có thể sử dụng thủy công để mình đỡ mệt khi chữa bệnh cho người khác. Rồi chúng ta học được cả một cái học phần quan trọng, đó là tiết thực thải độc Bùi Quốc Châu. Mọi người nhớ không ạ? Rất là quan trọng, với đủ các quy trình, các lưu ý, các cái phần mà chúng ta cần lưu tâm, rồi cách thức, khung thời gian. Ngày hôm nay chúng ta học tiếp thêm một cái phần nữa, đó là tự chữa bệnh, thở đường dương cho người khác, thở đường âm cho người khác, hoặc là chúng ta thở gì ạ? 2 đường âm dương để điều trị cho người bệnh. Mọi người vừa học xong đấy ạ?
Đây là ý công thở trên người khác. Cái điểm đặc biệt lớn nhất của huyền công, điểm đặc biệt lớn nhất của huyền công đó là chúng ta không cần phải chạm vào người bệnh nhân. Sau ngày hôm nay chúng ta có thể liên hệ với nhau, liên hệ mọi người trên nhóm lớp, vì hôm nay tôi mệt quá mọi người ơi, hoặc là nhà tôi đang có người bị bệnh như thế này như thế kia, có thể nhắn lên nhóm lớp, chúng ta hẹn nhau một cái khung giờ, có thể không cần bật Zoom hoặc có thể vào Zoom, cùng một lúc đó tất cả mọi người cùng thở cho cái người bệnh nhân đấy. Có kỳ diệu không ạ? Ngay lập tức, có thể không đủ 100% số người làm, nhưng chúng ta có thể 70%, 80%, hoặc là chỉ cần có 2 người làm thôi đã rất là tốt rồi. Người hình dung không ạ? Chúng ta gửi hình ảnh người bệnh nhân lên, chúng ta có thể gửi hình ảnh của mình lên để mọi người trong lớp có giúp cho mình. Ví dụ như vào khoảng 7 giờ tối ngày hôm nay hoặc 7 giờ tối ngày mai chẳng hạn, chúng ta cùng hẹn nhau hợp công chữa bệnh cho một người cụ thể, một thành viên trong lớp, một người thân của thành viên trong lớp, có được không ạ? Hoàn toàn được. Chúng ta hỗ trợ, chúng ta tác động, chúng ta điều chỉnh, chúng ta tiếp thêm năng lượng cho người bệnh đó, kết quả sẽ rất là cao. Mọi người thử xem, chúng ta chỉ có một người chữa cho một người mà đối với nhiều cặp đôi ở đây là kết quả rất rõ ràng, đúng không ạ? Nhưng bây giờ mọi người hình dung tưởng tượng cùng một lúc mấy chục người cùng hợp công, cùng tập trung cái ý của mình đến với người bệnh đó thì kết quả còn cao hơn nữa. Và nếu sau một thời gian chúng ta luyện âm dương khí công với tỷ lệ vàng, năng lượng của chúng ta cũng được nâng cao, cơ thể của chúng ta cũng được quân mình, thì kết quả còn cao hơn nữa. Và đây cũng là một trong những mục tiêu lớn và làm nhiệm vụ của thầy Tổ Phúc Quốc Châu giao cho cộng đồng âm dương khí công, mà trực tiếp là tôi chịu trách nhiệm về phát triển âm dương khí công theo cái hướng đào tạo rồi nghiên cứu và chia sẻ cho cộng đồng. Thì chúng ta có các cái nhóm, các cái phòng như vậy để chúng ta hỗ trợ cho cộng đồng một cách miễn phí mọi người nhé. Nó giúp đỡ cho thành viên, giúp đỡ cho cộng đồng một cách miễn phí. Mà cái điều đặc biệt của chúng ta hơn nữa là chúng ta có thể đang ở bất kỳ nơi đâu, có thể ở Mỹ, ở Pháp, ở Đức, ở Ý, ở Nhật, ở đâu cũng được, nhưng cùng một lúc, cùng cái giờ đó chúng ta cùng chữa cho một người, kết quả rất là tốt. Thấy không ạ? Đó, thì mong các cô bác anh chị chúng ta luyện tập âm dương khí công hàng ngày một cách đều đặn, chăm chỉ. Trong cái học phần ngày hôm nay chúng ta học thêm một cái thủ pháp nữa, đó là chúng ta sử dụng ảnh để chữa bệnh. Nó đúng với cái nhịp độ mà phòng luyện của chúng ta đang tập buổi sáng ấy, và buổi chiều đấy ạ. Dùng ảnh để chữa bệnh hay còn gọi là ảnh công, mọi người nhá. Ảnh công nó có rất nhiều cách chữa bằng ảnh, nhưng một cái cách đơn giản nhất là chúng ta sử dụng ảnh giấy, ảnh ở trên điện thoại, iPad, máy tính, hoặc chúng ta quan sát nhìn thấy nhau. Chúng ta sử dụng hình ảnh khuôn mặt để chữa bệnh. Chúng ta sử dụng đồ hình của diện trần để chữa bệnh. Chúng ta sử dụng sơ đồ huyệt của diện trần để chữa bệnh. Ở đây có ai không học diện trần không ạ? Ồ, may quá không có ai. Có Dung không học. Thì mình có thể sử dụng ảnh để chữa bệnh được. Chú ở Bình Thuận là chú cũng nghiên cứu rồi mà. Mình biết về huyệt, biết về hình ảnh, biết về đồ hình chứ, đúng không ạ? Tất cả những cái đó chúng ta đều có thể sử dụng được để chữa bệnh cho người khác. Hoặc đơn giản nhất là chúng ta chụp ảnh của người ta. Cho đến ngày hôm nay thì thiết bị công nghệ rất là mạnh, iPhone, Android, rất nhiều các thiết bị khác nhau chụp ảnh khắp nơi, rất sắc nét. Thì chính cái ảnh đó là chúng ta có thể sử dụng để chúng ta chữa bệnh. Thì chúng ta sẽ chữa bệnh bằng cách nào? Một là chúng ta khi có ảnh chúng ta có thể niệm công không ạ? Nhìn cái người đó chúng ta ngồi chúng ta niệm được không ạ? Chúng ta đâu có gặp người ta đâu, nhưng chúng ta có cái ảnh người ta chúng ta ngồi niệm. Đấy là một cách. Chúng ta có thể sử dụng dụng cụ của diện trần để chữa. Mọi người nhá, chúng ta có thể sử dụng dụng cụ của diện trần để chữa. Lăn, hơ, cào, gõ, day ấn là chúng ta có thể sử dụng dụng cụ đó để chúng ta làm. Nhưng mọi người hãy lưu ý là cái thủ pháp mà chúng ta hơ ngày cứu ấy, tôi không khuyến khích mọi người làm cái thủ pháp đó, vì nếu không dùng không cẩn thận là dễ bị bỏng hoặc là hỏng cái thiết bị của mình. Mọi người bảo cầm con iPhone 14 Pro Max mà cứ lấy ngày cứu hơ hơ trước mặt người ta ấy, thì không biết người ta có đỡ hay không, nhưng cái iPhone đó rất dễ hỏng. Mình hình dung ạ? Hoặc là cái giấy chúng ta dùng giấy bình thường ấy, hơ hơ một lúc có khi nó bị cháy mất. Nên là tôi chỉ khuyến khích mọi người dùng cái dụng cụ diện trần, cái con lăn, cái gạch thôi, hoặc là cái búa mai hoa nhỏ nhỏ xinh xinh, đúng không ạ?
Thế nếu chúng ta dùng cái búa mà gõ cộp trên cái màn hình điện thoại có khi là vỡ mất màn hình mất. Lưu ý cái đấy nhá, đúng không ạ? Làm gì làm nhưng vẫn phải bảo vệ cái thiết bị của mình. Chúng ta có thể sử dụng giấy ảnh bình thường ở trên cái quyển sách, hoặc là chúng ta có thể sử dụng cái quyển sách giải phẫu cơ thể học, quyển Atlas ấy. Trên mạng cũng có mà ở ngoài hiệu sách cũng có. Trời, Dạ, mời anh Hoàng. cái cổ tay này của em Tây, Vâng, cái cổ tay này thì bị em đá bóng là bị khoảng 4 tuần nay rồi ạ. vâng, Thì chắc là em nghĩ là ngã bị cổ tay cổ chân nó bị thuộc dạng là sai khớp nhẹ đây. vâng, Mà em chữa khoảng 4 tuần nay, dùng ngải cứu rồi rồi em thở cả âm dương, em điều khí vào những cả đường âm đường dương nhưng không khỏi ạ. vâng, Vâng, thế vừa em mới chụp cái điện thoại, em chụp cái ảnh tay này đây đây, vâng, chụp lên xong em lấy cái đầu này em tô lên cái điện thoại, cái chỗ mà cái tay này đấy thầy, ở trong điện thoại đấy. Vâng, xong em dùng cái này em lăn nữa, vâng. Lan Đinh. lăn đinh. Vâng, thì đến vừa đây em cầm điện thoại vẫn còn cảm giác là nó nhức nó đau đấy, bây giờ là khỏi khoảng được khoảng 95% giờ nó thoải mái, không thế hiện tượng. Vâng. Kỳ lạ đúng không anh? Kỳ lạ Vâng, quá. Không tin được ấy, không thể tin được. vâng. Thì bây giờ nó lại là bình thường thôi ạ, còn không biết mai thế nào nhưng bây giờ hiện tại là bình thường ạ. Vâng, cái này là mọi người tự làm cho mình nhá, không phải tôi làm đâu nhá, đúng không ạ? Hoặc là người khác làm, mà đây là mọi người tự làm, mọi người tự cảm nhận mà thấy rất là kỳ lạ luôn. Làm xong nó đỡ rồi cũng không tin được, vẫn chưa tin. Tôi tin là một số người vẫn chưa tin đâu, bởi vì chúng ta chưa giải thích được. Nhưng mà yên tâm, nói về huyền công thì không thể giải thích được, chúng ta chỉ có giải pháp thôi. huyền công huyền bí. Vâng, huyền là huyền lý, huyền ảo, huyền là đen, huyền là khó nhìn thấy, công là công dụng, công năng thôi, công thức, cách thức. Thì những cái gì chúng ta không giải thích được bằng theo cái ngôn ngữ bình thường thì chúng ta tạm gọi là huyền công, đúng không mọi người? Còn nếu mà cứ giải thích được thì cho lên vào phòng chụp chiếu siêu âm rồi là cân đo đong đếm là thì chúng ta cảm nhận được. Chứ chúng ta đâu có biết rằng giống như diện trần ấy, ấn vào một cái nút ở ví dụ như là cái bộ vị gan chẳng hạn, thì làm sao chẳng hiểu sẽ có một cái gì đó chạy từ đâu, chạy ở đâu, chạy như thế nào đến cái vùng gan của chúng ta mới điều chỉnh được cái tình trạng bệnh gan đó. Chưa nghiên cứu được, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta biết rằng thực chứng kết quả cho thấy rằng khi chúng ta ấn vào cái bộ 41 50 233, đúng không ạ, bộ của gan, thì hình như sẽ có một cái gì đó nó cũng chạy về vùng gan của mình. Nó có phải điện không? Có thể. Nó có thể khí không? Có thể. Nó có phải là máu không? Có thể. Cái gì cũng được, nhưng chúng ta chưa nghiên cứu được cái điều đó. Nhưng chúng ta biết rằng nó tồn tại, hoặc là chúng ta không chạm thấy được, không nhìn thấy được, không sờ thấy được, không nếm được, nhưng chúng ta thấy rằng rõ tồn tại. Giống như chúng ta đang ngồi với nhau đây này, mỗi người một cái điện thoại, chúng ta có nhìn thấy cái sóng wifi không ạ? Chẳng ai nhìn thấy sóng wifi cả, chỉ thấy ở trên cái điện thoại có ba cái vạch vòng vòng ấy. Nó biểu hiện đấy là sóng wifi, nhưng còn chúng ta có nhìn thấy sóng wifi đâu. Nhưng nó có tồn tại không ạ? Nó đang tồn tại rất mạnh. Một người ở Mỹ như chị Mười Nương, cách xa nửa vòng trái đất, đang ngồi với chúng ta ở Việt Nam mà nói chuyện một cách trực tiếp, trễ chắc 1 phần mấy giây. Kỳ diệu không ạ? Tôi nghĩ rằng là hơn cả mức kỳ diệu, nhưng mà chúng ta chưa giải thích được, nhưng chúng ta biết rằng nó đang tồn tại. Hy vọng là trong nhiều năm tới là chúng ta sẽ có một cái gì đó nghiên cứu được về các cái phương pháp như thế này, nhưng chúng ta biết chắc chắn rằng nó đang tồn tại rất mạnh, rất nhiều xung quanh chúng ta. Thấy không ạ? Chúng ta có phủ nhận nó về mặt ý thức, về mặt quan điểm, về mặt niềm tin hay không, thì bản thân tất cả những cái này vẫn đang tồn tại. Nó vẫn đang tồn tại mọi người nhá, tồn tại rất là sâu luôn đấy. Những cái vô hình nó còn mạnh hơn cái hữu hình. Những cái vô hình quyết định những cái hữu hình. Ví dụ như tâm lý của chúng ta này, ý thức của chúng ta nó quyết định hành động chứ, đúng không ạ? Trước khi chúng ta làm một cái điều gì đó, chúng ta phải có ý thức về nó đã. Cái gì về mặt ý thức, về mặt tâm trí, nó là sự vô hình. Tôi lấy ví dụ như vậy, đơn giản thế thôi. Còn nó hành động là mình tay chân, đó là cái hữu hình. Rồi suy nghĩ của chúng ta, suy nghĩ liên tục thì đấy là nó đang cố gắng chuyển từ vô hình sang hữu hình, chuyển từ suy nghĩ sang vật chất, đúng không ạ? Chúng ta chúng ta nung nấu, chúng ta nghiên cứu, bày mưu tính kế, chúng ta là ngẫm nghĩ, chúng ta họp bàn người này người kia, cuối cùng đấy là nó phải chuyển hóa ra là hữu hình.
đúng không ạ? Thì đây là cái điều mà cái vô hình quyết định cái hữu hình ở đó, nên cái ý của chúng ta nó sẽ rất là mạnh. Nên mọi người sử dụng ý của mình cẩn thận nhá, hãy cẩn trọng với cái suy nghĩ của chúng ta hàng ngày. Nếu chúng ta chỉ cần khởi một cái ý gì đó nó gây nguy hại, tổn hại đến cuộc sống của chúng ta về mặt thể chất lẫn tinh thần, cả tâm linh nữa chẳng hạn, hoặc về mặt đạo đức nữa chẳng hạn, với nhiều các cái quan điểm khác nữa, thì theo mọi người nó có ảnh hưởng không ạ? Tôi nghĩ là ảnh hưởng đấy. Mặc dù chúng ta chỉ nghĩ trong đầu thôi, chúng ta chưa có làm nhá, nhưng mà chắc chắn rằng đã sẽ có một cái làn khí gì ạ, tiêu cực hoặc là tích cực nó đã chạy rồi. Chúng ta ghét một ai đó, người ta có biết mình ghét không ạ? Chưa chắc đã biết mình ghét đâu, có khi mình chỉ ghét thầm trong đầu thôi. Nhưng mà người tổn hại đầu tiên là ai ạ? Là cái người ghét đó. Mình giận một ai đó chưa biết người ta có biết hay không, người ta có khi là ở cách xa mình hàng trăm hàng nghìn cây, mình giận người ta, giận lắm, giận từ năm ngoái năm nay chưa hết giận, đúng không ạ? Nhưng mà cái người nhận được cái điều đầu tiên giận đấy là ai ạ? Chính là cái người giận thôi, chứ người ta có ở cạnh mình đâu mà người ta biết mình giận người ta. Đúng mọi người, hãy lưu ý cho tôi điều này, được chưa ạ? Nó là ý dẫn khí, dẫn huyết, dẫn lực. Đó là sử dụng tất cả các phép huyền công vào mục đích đúng đắn. Chúng ta từng dùng cái phép niệm công 2660 để gì ạ? Nghĩ đến vợ ông hàng xóm nhá, hoặc là gì ạ? Chồng của bạn thân nhá, đúng không ạ? Nó buồn cười lắm, nó sẽ rất dở đấy ạ. Chúng ta chỉ sử dụng những điều này cho con người thôi, cho cuộc sống, cho những điều đúng đắn, cho hạnh phúc, cho bình an, cho sự tử tế, cho sự chân thành nhất. Người đồng ý không ạ? Hãy đồng ý tôi điều này nhá. Chúng ta đừng sử dụng những cái này ở những cái chỗ nó buồn cười, những cái chỗ mà nó không đúng, nó trái với một cái cuộc sống đúng đắn của mình. Hãy lưu ý cho tôi điều đó. Đấy, hãy lưu ý cho tôi điều đó. Ngày hôm nay chúng ta học về thêm một phần nữa là gì ạ? Ảnh công. Có điều kiện tôi sẽ chia sẻ tiếp các góc độ khác về ảnh công. Nhưng mà trong cái khuôn khổ này, cái phần ảnh công này chúng ta tạm thời chúng ta học ở đây nhé mọi người nhé. Học cái kiến thức này để chúng ta có thể ứng dụng cho mình hàng ngày. Tôi nghĩ rằng cho đến ngày hôm nay sau 5 buổi chúng ta đã bắt đầu có quá nhiều thứ để dùng được không ạ? Hình như chúng ta đang cảm giác là chúng ta dùng đang còn chưa hết rồi. Bắt đầu chỉ cần dùng một thứ thôi mà dùng đến nơi đến chốn là rất mạnh rồi, đúng không ạ? Tài nguyên vô tận. Tài nguyên vô tận, đúng không ạ? Tài nguyên vô tận, một nội dung là không có gì ạ, điểm kết thúc, nó là vô tận luôn. Về sau chúng ta học thêm nữa rồi chúng ta lại có cái sự kết hợp giữa các phép huyền công với nhau thì nó còn kinh khủng hơn nữa. Đấy. Nhưng cái căn bản của nó là đường âm đường dương mọi người nhé. Hãy luôn nhớ cho tôi đường âm đường dương. Và chúng ta cần phải tin chắc chắn rằng chúng ta làm được huyền công. Thực tế cho diễn ra đến ngày hôm nay, mọi người đều có thể làm được huyền công theo ít hay nhiều. Chứ không phải là các thầy mới làm được hay là ai đó mới làm được, không phải. Tất cả chúng ta đều có thể làm được huyền công. Vấn đề là chúng ta làm như thế nào thôi, kết quả ra làm sao thôi. Còn về mặt bản chất chúng ta làm được hết. Mọi người nhá. Đó, chứ không phải là trước đây chúng ta cứ nhìn thấy một ai đó làm được huyền công búng búng phóng phóng, hoặc là bốc công cho người ta đỡ bệnh, hoặc là phóng chưởng gì đó mà chúng ta sùng bái, không phải như vậy. Âm dương khí công Bùi Quốc Châu ứng dụng thực hành là chúng tôi hướng dẫn cho mọi người có thể làm được đúng như giống mình làm. Mọi người muốn làm điều đó không ạ? Những giảng viên làm đến đâu thì học viên có thể làm đến đó. Chắc vẫn chưa tin đâu, đúng không ạ? Không nghĩ là mình có thể làm được, nhưng mà làm được hết. Cảm ơn mọi người. Có ai có câu hỏi gì thêm nữa không ạ? Không có ai Tôi có nhớ hỏi. là tôi nhớ là cách đây mấy tháng ấy, thì thầy tổ Bùi Quốc Châu có một cái video clip rất hay. Thì còn nói rằng là vũ trụ là ghi nhớ tất cả những cái gì mà con người ta suy nghĩ và hành động. Đấy, kể cả mình khởi ý tốt là cũng bị chụp lại, ghi lại, khởi ý xấu cũng bị chụp lại và phải nhận hậu quả. Đúng rồi. Tức là trước khi kỷ niệm 26 tháng 3 đấy, thì thầy có video clip thì nói về cái đấy rất hay. Dạ có, đúng ạ, chính xác là như vậy. Nó là cái lý nhất nguyên đấy chú. Một là tất cả là một, hoặc là khoa học hay họ hay nói về cái hiệu ứng cánh bướm ấy chú. Một cái con bướm nó tận rừng rậm Amazon nó vỗ bạch một cái. Thế mà cái hiệu ứng đấy nó diễn ra cho đến một cái cơn bão cấp 12, 13, 15, 16 ảnh hưởng đến tận một vùng rất xa xôi tại Đông Nam Á. Mọi người hình dung không ạ? Nó tác động với nhau như vậy. Đó là hiệu ứng cánh bướm, mọi người có thể tìm hiểu thêm cái hiệu ứng này. Rất kỳ lạ như vậy.
Một con bướm nó vỗ nhảy, bắt đầu sóng nó cuộn ra làm sao gió nhảy, bắt đầu tác động nó cộng hưởng với nhau thế này thế kia, cho đến sau vài ngày, một vài tuần thì cái hiệu ứng đó nó phát triển đến cực đại, đó là một cơn bão rất mạnh tại một vùng đất, ví dụ như ở Việt Nam hay tại vùng biển nào đó ở Đông Nam Á rất xa xôi. Bị ảnh hưởng. Thì trong cái vũ trụ này tất cả những gì chúng ta đang làm nó đều ảnh hưởng đến nhau. Nó kỳ lạ như vậy. Bởi vì thầy Châu có nói về nguyên lý giãn cách này, gián cách này, nguyên lý là đa điểm ấy, nghĩa là tấm lưới đan ấy. Cái vũ trụ này là giống như một cái màng lưới, chúng ta có rất nhiều điểm khác nhau với nhau. Đấy, nhưng mà một người tít ở đầu kia, người ta ấn một cái thì có thể đầu này cũng cảm nhận thấy được. Nó kinh khủng đến như vậy. Đấy. Nên ví dụ ở đây chúng ta đang nghĩ gì, chúng ta đang cảm nhận gì thì chắc chắn sẽ tác động đến người khác. Trong phòng này chỉ cần có một người ho là những người khác cảm nhận được ngay, đúng không ạ? Đấy là cái điều kỳ lạ như vậy. Và cái cảm nhận đó nó sẽ mang một cảm xúc gì đấy, sự vui buồn, sự lo lắng, sự tình cảm, tình yêu, nhiều thứ khác. Đó, mà chúng ta cứ hay nói ở ngoài đời chúng ta là gì ạ? Thần giao cách cảm đấy ạ. Không hiểu sao khi tao vừa nghĩ đến mày lại gọi điện cho tao. Mọi người đã gặp tình trạng này không ạ? Chúng ta chuẩn bị gì ạ? Vừa mới nghĩ đến người bạn thân của mình thì ngay lập tức tin nhắn nó chạy đến. Mọi người hãy để ý thêm nhá, đúng không ạ? Sẽ có rất nhiều điều hay. Khi chúng ta học âm dương khí công thì dường như chúng ta nhạy cảm hơn, dường như chúng ta nhận biết mọi thứ xung quanh nó sắc bén hơn. Rất kỳ lạ như vậy. Thì cái này mong mọi người trải nghiệm thêm. Người đồng ý không ạ? Vâng, cảm ơn anh Hoàng, cũng nghỉ luôn đây ạ. Cũng nghỉ luôn đây, 10 giờ rồi. Wow, bây giờ tôi phải di chuyển về nhà, đang ở cơ quan. Cảm ơn mọi người, cảm ơn mọi người nhá. Hẹn gặp lại mọi người. Chào thầy. Chào thầy, chào thầy. Chào. Thì có Hoàng nhá, lưu ý Hoàng nhá. Chữa được khỏi tay rồi, tối nay thì có thể dục quá. Xong rồi muốn kinh nghiệm thì hỏi Nhật với cả thầy. Cảm ơn mọi người nhá. Chào tất cả mọi người. Con chúc các bà, cô bác anh chị ngon ạ. 2660. Vâng, xin phép được tắt nhóm ạ.